Cứu tôi. Sau khi lợn rừng tông bay Chu Cẩm Thành, nó lại nhắm thẳng vào Thẩm Tuyết mà lao tới. Bay tới luôn nè. Trời ơi. Đừng có qua đây. Cẩm Thành cứu em. Đều tại Thẩm Tuyết hết. Nếu không phải cô ta cứ đòi ở lại đây thì tôi đâu có bị thương. Chị cả, tôi với Tiểu Tuyết dù gì cũng là em họ và em rể của chị. Chị không nỡ trố mắt ra nhìn thấy bọn tôi bị lợn rừng tiễn đi, đúng không? Chị mau xuống cứu em với. Ha ha ha, chị cả à. Chị cứu bọn em với. Chỉ cần chị cứu bọn em và Cẩm Thành sẽ báo đáp chị cả đời. Hừ, vậy sao? Vậy cô quỳ xuống dập đầu 3 cái thật kêu đi. Rồi tôi sẽ cân nhắc. Tiểu Tuyết, mau dập đầu đi. Em muốn bị lợn rừng cho đắng suất luôn hả? Cẩm Thành, chị cả em. Chị đừng đùa nữa. Mau xuống đây cứu bọn em đi mà. Muốn tôi cứu 2 người cũng phải hỏi xem 10 vạn fan của tôi có đồng ý không đã. Có giỏi thì cô đi mà thương lượng với họ. Chị đào đâu ra 10 vạn fan vậy? Thế nên là chuyện của 2 người miễn bản nhé. Anh. Cục cưng của tôi ơi. Mau đi xem có phải cục cưng gặp chuyện rồi không? Nhà họ Thẩm và dân làng chạy tới nghe thấy tiếng thét. Ai nấy đều biến sắc. Một đám đông chạy về hướng phát ra tiếng kêu. Thẩm Thục Vân nghe thấy tiếng bước chân, liền lập tức xuống phối hợp với Cố Kiến Đông xử lý nốt con lợn rừng cuối cùng. 2 người này chắc là không đăng xuất được đâu. Bọn họ dai như đỉa đói vậy. Cục cưng à, ôi trời. Cục cưng của bà ơi, cháu có bị lợn rừng làm đau chỗ nào không? Cháu không sao hết. Đến một sợi lông tơ cháu cũng chẳng hề hấn gì. Kiến Đông đâu? Kiến Đông không bị thương chứ? Không đâu, cháu lợi hại lắm. Thẩm Tuyết, sao cháu lại ở đây? Sao lại nằm bất động dưới đất thế này? Cái con bé này, đừng có làm thím Lưu sợ chứ. Thẩm Lão Tam nhìn con gái mình toàn là si dâu, sợ đến mức đứng hình. Lão Tam, ngẩn người ra đó làm gì? Còn không mau cõng Thẩm Tuyết xuống núi đi bệnh viện. Đúng, đưa Thẩm Tuyết đi bệnh viện. Dù sao cũng là người trong thôn, chúng ta không thể dương mắt nhìn cháu gái trong thôn bị thương mà mặc kệ đâu bà nội. Gã bám váy phụ nữ Chu Cẩm Thành cũng bị lợn rừng húc rồi. Chả trách lúc nãy đi tới đây lại nghe thấy tiếng la thảm thiết. Mọi người nhanh chóng đưa cả hai đi bệnh viện. Cháu gái lớn không sao, cháu gái thứ hai đã cắt đứt quan hệ lại bị thương. Lòng dạ ông bà nội Thẩm rối bời. Cục cưng, chuyện này là sao? Thẩm Tuyết và Chu Cẩm Thành sao cũng ở đây? Bà nội, bọn họ xấu lắm. Lúc cháu và Thục Vân đánh lợn rừng, bọn họ cứ trốn sau tảng đá, nhìn tụi cháu bị lợn húc mà không ra giúp. Đợi lúc tụi cháu đánh gục nó rồi, bọn họ mới xông ra. Có con lợn rừng chưa hẹo nên đứng dậy. Thế là vèo một cái, nó húc bay cả 2 người bọn họ luôn. Cục cưng, Kiến Đông nói có thật không? Là thật à? Lúc tụi cháu đánh ngã lợn rồi, bọn họ mới xuất hiện. Định ngư ông đắc lợi ạ. Tâm địa Thẩm Tuyết sao mà ác độc thế? Ông bà nội Thẩm mặt mày cũng tối sầm lại. Về thôi. Thẩm Tuyết bị lợn húc là do nó tự làm tự chịu. Vợ chồng Lão Tam sớm đã cắt đứt quan hệ với nó rồi. Nó heo hay sống thì tùy vào số mạng thôi. Nhà họ Thẩm chúng ta sẽ không quản. Giang Tây, anh nói xem Thẩm Tuyết không sao chứ? Không sao đâu, em còn đang mang thai. Tâm trạng không được kích động quá. Đúng, mình không được kích động. Lưu Phán Đệ cứ lẩm bẩm trong lòng. Thẩm Tuyết sẽ không sao đâu. Thẩm Tuyết sẽ không sao đâu. Hai vị là người nhà của Thẩm Tuyết phải không? Chú ba Thẩm theo bản năng mở miệng, định nói họ chính là cha mẹ của con bé. Lưu Phán Đệ đã nhanh miệng nói trước. Chúng tôi và cô gái đó là người cùng thôn thôi. Cậu thanh niên kia là thanh niên tri thức xuống nông thôn. Họ kết hôn rồi. Họ cần phải phẫu thuật. Các người là người cùng thôn sao? Chi phí phẫu thuật của họ, các người xem có thể giúp đóng tạm trước một ít không? Phẫu thuật hết khoảng bao nhiêu tiền?
Cả hai người hết tầm hơn 200 tệ. Chúng tôi chỉ là người cùng thôn thôi. Chi phí phẫu thuật và tiền thuốc men của họ. Đợi họ tỉnh lại rồi hãy hỏi họ lấy tiền. Cái cậu thanh niên trí thức kia có tiền đấy. Nếu tiền không nhiều, tôi có cắn răng cũng sẽ lo cho Thẩm Tuyết. Nhưng cần nhiều tiền thế này, có bán chúng tôi đi cũng không đào đâu ra được bấy nhiêu tiền đâu. Lưu phán đệ nói với y tá về thông tin thân phận của Thẩm Tuyết và Chu Cẩm Thành. Sau đó lấy cớ nhà còn việc phải làm, rồi kéo chú ba Thẩm đi mất. Hướng Tây, tôi thông minh không? May mà chúng ta không thừa nhận. Nếu không thì chúng ta không đi được đâu. Ông không cần lo cho con bé đó đâu. Mạng nó lớn lắm. Đã đến bệnh viện rồi. Bác sĩ sẽ cứu nó thôi. Biết đâu 2 ngày nữa là được xuất viện rồi. Chúng ta mau về chia thịt lợn rừng thôi. Cùng lúc đó tại Thẩm Gia Bá, mọi người đang hăng hái chia thịt lợn. Ai nấy đều hớn hở vui tươi. Thẩm lão thái thái vẫn lo lắng cho tình hình của Thẩm Tuyết. Thấy chú ba Thẩm về, ba liền hỏi thăm tình hình ngay. Lão Tam, Thẩm Tuyết đưa vào viện rồi à? Bác sĩ có nói tình hình của nó thế nào không? Bác sĩ nói phải phẫu thuật ạ. Chi phí phẫu thuật của nó và Chu Cẩm Thành hết khoảng hơn 200 tệ. Phán đệ vừa nghe thấy đã kéo con ra khỏi bệnh viện luôn. Giờ con cũng không biết tình hình nó thế nào nữa. Con đang tính đợi ngày mai con mang ít đồ ăn vào viện thăm nó xem sao. Đi đi. Đi xem một chút cho yên tâm. Mai đi thăm Thẩm Tuyết. Ông không định mang thịt đi thăm Thẩm Tuyết đấy chứ? Thịt trong nhà chỉ còn bấy nhiêu thôi. Ông mang đi rồi thì tôi với con trai ăn cái gì? Hơn nữa Thẩm Tuyết bị thương mới phẫu thuật xong. Không được ăn đồ dầu mỡ tanh tao đâu. Mai ông cứ nấu ít cháo ngô mang cho nó là được rồi. Thôi để tôi mang đi cho. Cái con bé Thẩm Tuyết đó giống tính tôi. Khéo mồm khéo miệng lắm. Ông mà đi. Tôi sợ ông bị nó dỗ cho say như trong chóng. Có bao nhiêu vốn liếng trong nhà lại đem cho sạch. Chú ba Thẩm nghĩ đến chuyện phẫu thuật. Chắc cũng không được ăn đồ mặn thật, nên đã đồng ý. Vậy mai bà nấu bát cháo ngô rồi đi thăm nó. Cớm, tôi biết rồi. Ông mau đi hầm thịt đi. Con trai đang đói bụng rồi đây. Ăn xong bữa tối, Thẩm Thục Vân vẫn như mọi khi đưa cho Cố Kiến Đông một bát nước linh tuyền. Cố Kiến Đông, mau lại đây. Uống xong rồi đi ngủ thôi. Thục Vân, nếu anh không còn như bây giờ nữa, em có còn thích anh không? Không như bây giờ là sao? Thế thì anh còn thành ra thế nào được? Chỉ cần anh là Cố Kiến Đông, dù anh có biến thành thế nào, em vẫn sẽ luôn thích anh mà. Cố Kiến Đông chớp chớp đôi mắt ngây thơ vô số tội. Đây là chính miệng em nói đấy nhé, không được nuốt lời đâu đấy. Em nói đấy. Không hối hận đâu, anh ngủ mau đi. Khoảnh khắc Thẩm Thục Vân quay người đóng cửa lại, đôi mắt đang cụp xuống của Cố Kiến Đông bỗng mở ra. Vẻ mặt ngây ngô khi nãy đã hoàn toàn biến mất. Đôi mắt đen thâm trầm, chứa đựng nhiều cảm xúc khó đoán, và cả sự dịu dàng mà chính anh cũng không nhận ra. Người đàn ông vốn là một quân nhân, nhưng không may bị thương nên mới trở nên ngốc nghếch. Vốn dĩ đang giả ngốc rất tốt, nhưng đột nhiên lại hết ngốc rồi. Lúc này Cố Kiến Đông đang nhớ lại những chuyện ngớ ngẩn mình đã làm khi đó, thấy ngượng ngùng vô cùng, ngượng tới mức ngón chân có thể đào được cả căn biệt thự luôn rồi. Trời đất ơi, rốt cuộc mình đã làm cái trò gì thế này? Chuyện này mà truyền về đơn vị thì cái mặt của Cố Kiến Đông này biết để đâu cho hết. Cố Kiến Đông vẫn chưa hề hay biết cái tay Khương Tự Cơ mồm mép tét ngày đó đã đem mấy chuyện ngốc nghếch anh làm ở trong thôn kể sạch sành xanh cho cả đơn vị nghe rồi. Thôi bỏ đi, đừng nghĩ nữa, cũng chẳng phải chuyện to tát gì. Đây là khoảng thời gian vui vẻ chỉ thuộc về mình và Thục Vân mà thôi. Cố Kiến Đông lấy tấm ảnh luôn để trong túi áo ra. Người trong ảnh là một bé gái mũm mĩm đáng yêu, đang thắt 2 bím tóc nhỏ. Hi hi, nếu để Thẩm lão thái thái nhìn thấy, chắc chắn bà sẽ nhận ra đây chính là Cục Cưng lúc 5 tuổi. Cố Kiến Đông nhìn tấm ảnh, ánh mắt dịu dàng như nắng ấm. Sáng sớm hôm sau, Thẩm Thục Vân đến gọi Cố Kiến Đông ăn sáng. Thấy chăn màn trên giường được gấp vương vức như một khối đậu phụ. Trước đây Cố Kiến Đông có bao giờ gấp chăn đâu, sao hôm nay lại gấp gọn gàng thế này? Thục Vân, đây là chăn anh gấp đấy. Anh gấp có đẹp không? Đẹp lắm, Cố Kiến Đông giỏi thật đấy. Cố Kiến Đông, sao cái chiếu của anh lại rách thế này? Tối qua vẫn còn tốt lắm mà. À, là Đôn Đôn làm đấy.
Tối qua lúc anh đang ngủ nó đã cào nát đây. Hả? Chuyện là sao? Hôm nay lại là cái tội gì đổ lên đầu hệ thống này đây? Thẩm Thục Vân cứ cảm thấy cô Kiến Đông hôm nay có gì đó không đúng. Nhưng không đúng ở chỗ nào thì cô lại không nói ra được. Cô vẫn rót cho cô Kiến Đông một cốc nước linh tuyền. Nhìn anh uống hết sạch, sau đó mới vào bếp trò chuyện với bà nội. Cô Kiến Đông nhìn cái cốc sứ, trong lòng bắt đầu nảy sinh chút nghi vấn. Xuống nông thôn đến nay chưa đầy nửa năm, mà đầu óc đột nhiên khôi phục bình thường. Nghĩ thế nào cũng thấy không hợp lý. Cô Kiến Đông uống ức ực, uống sạch sành xanh nước trong cốc, cảm nhận được sự thay đổi nhỏ trong cơ thể. Cô Kiến Đông càng thêm chắc chắn về dự đoán của mình. Ô, ăn sáng xong, dắt xe đạp cười hì hì bảo là đi chơi. Thục Vân, anh đi chơi đây. Đi đi. Nhớ mang theo ít đồ ăn vặt mà ăn. Cô Kiến Đông đi ra ngoài, không tìm đám bạn nổi khố đi chơi như mọi khi, mà lại đi đến bưu điện huyện, gọi điện đến phòng trực ban của quân đội. Giang Tự Cường nghe thấy giọng của anh, kinh ngạc đến mức rớt cả hàm. Kiến Đông, là tôi đây. Ba mẹ tôi ở phía Tây Bắc tình hình thế nào rồi? Cậu có địa chỉ liên lạc của họ không? Mau nói cho tôi biết đi. Kiến Đông, cậu hết ngốc rồi sao? Trời đất ơi, sao mà khỏi được thế? Bị ba con lợn rừng húc nên khỏi đấy. Lợn rừng mà cũng có công hiệu này sao? Lợn rừng ở đại đội Thẩm Gia Bá, không lẽ là vật thần thánh truyền thế à? Sao để lợn rừng húc một cái là khỏi luôn vậy? Đúng là kỳ tích chấn động mà. Mấy con lợn rừng đó lợi hại vậy sao? Chúng ta phải đưa chúng về quân đội thôi. Ái cha, nói chuyện chính sự đi. Cậu hung dữ với tôi thế, lúc tôi đến Thẩm Gia Bá. Cậu đâu có đối xử với tôi như vậy. Hu. Giang Tự Cường, đợi tôi về đơn vị, chúng ta so tài chút nhỉ? Đừng, tôi nói cho cậu ngay đây. Giang Tự Cường lập tức đọc địa chỉ của ba mẹ cố và cả số điện thoại liên lạc nữa. Tôi có khùng mới đi so tài với cậu. Chẳng phải là tự tìm đòn sao? Cúp máy với Giang Tự Cường. Cô Kiến Đông bấm số điện thoại mà Tự Cường vừa mới đưa, gọi mấy lần liền mà vẫn không thông. Cô Kiến Đông tìm nhân viên mượn giấy bút, viết một lá thư. Khi về đến nhà, đã thấy đám trẻ con trong thôn tụ tập thành nhóm chờ anh. Anh Kiến Đông, chúng ta mau đi bắt cá thôi. Anh Kiến Đông, tụi em chuẩn bị giò cá rồi. Đám nhóc cầu đàn lần lượt chạy xuống. Mười mấy đứa trẻ cứ vây quanh Cố Kiến Đông. Cố Kiến Đông tức khắc cảm thấy đầu óc lùng bùng. Lúc mình còn ngốc sao không thấy tụi nó ồn ào nhỉ? Lại còn kết nghĩa huynh đệ với một đám chất con này nữa. Ngày nào cũng nghịch bùn dưới đất. Trời đất ơi! Vợ ơi, Thẩm Tiết sao rồi? Chú ba Thẩm không đi bệnh viện, nhưng ở nhà chú ấy vẫn lo lắng cho Thẩm Tiết lắm. Dù sao cũng là tình cha con, chú ba Thẩm không thể nhẫn tâm tuyệt tình được. Cô ta vừa mới phẫu thuật xong, nghe bác sĩ nói còn phải theo dõi gì đó nữa. Họ không cho em gặp nên em về luôn. Nhưng em thấy cũng không có chuyện gì lớn đâu. Có bác sĩ ở đó rồi mà. Thẩm Tiết nằm nghỉ 1-2 tháng là lại chạy nhảy được thôi. Thế còn chỗ cháo mua em mang đi đâu rồi? Em lặn lội đường xá xa xôi đến thăm cô ta. Mới đến bệnh viện chưa được bao lâu thì em đã thấy đói rồi. Thế là em hút sạch chỗ cháo đó luôn. Vậy anh đi giúp bà cụ Lý sửa lại cái mái nhà đây. Trời đang tuyết rơi thế này, anh đi giúp một tay. Đi đi. Á, mẹ, sao mẹ lại tới đây? Không phải con đang mang thai sao? Mẹ qua xem con thế nào rồi. Bà lão họ Lưu đưa mắt nhìn một vòng quanh sân. Chẳng có ai ra ngoài cả. Thông ra như tôi đã đến tận đây rồi. Mà sao nhà họ Thẩm không có lấy một người ra đón tôi vậy? Mẹ nói gì vậy chứ? Mẹ là mẹ ruột của con mà. Lẽ nào con lại không chào đón mẹ sao? Chỉ là dạo này con đang bận quá. Thật sự không có thời gian về thăm mẹ được. Con có cái gì mà bận? Nói cho mẹ nghe xem nào. Dạo này con vừa mới tổng vệ sinh xong, dọn dẹp nhà cửa mới thấy có bao nhiêu là đồ để không. Toàn là đồ mới tinh thôi. Con chẳng biết phải xử lý thế nào. Đang giấu hết cả người đây. Cái này thì có gì đâu. Mẹ vợ đến mà nó không biết đường ra chào hỏi một tiếng à? Chẳng phải trời đang đổ tuyết sao? Nên anh ấy đi giúp dân làng sửa lại mái nhà rồi. Đi sửa mái nhà cho người ta thì hăng hái gớm nhỉ. Nhà mẹ vợ thì chẳng thấy hắn đến lấy một lần. Cha con một mình đã lớn tuổi như vậy rồi mà vẫn phải leo lên leo xuống. Ôi, có con rể mà cũng như không. Tôi đúng là uổng công nuôi đứa con cái này rồi.
Mẹ, anh với em trai con để làm cảnh à? Đàn ông con trai lớn tướng mà không biết lên mái nhà quét tước sao? Nếu không thì chẳng phải vẫn còn mấy đứa cháu trai đó sao? Sao cứ nhất thiết phải bắt cha già leo lên đó quét tước? Anh với em và mấy đứa cháu con làm sao mà dậy sớm thế được? Với lại trên mái nhà trơn lắm. Nhỡ không may trượt chân ngã xuống thì tính sao? Chúng nó thì có vợ chúng nó sót. Lại có mẹ là mẹ ruột lo cho. Con là đứa con gái đã gả đi rồi, quan tâm làm gì cho mệt. Con còn đứng đây làm gì nữa? Con không mau đi nấu cho mẹ bát mì. Nhớ kéo sợi nhỏ một chút. Sợi to là đau dạ dày đấy. Cháu gái lớn của con chẳng phải mới săn được lợn rừng sao? Người trong thôn đều được chia thịt mà. Con cũng hầm cho mẹ một ít đi, cho mẹ ăn lấy vị. Thực ra Lưu Hoàn Đế trong lòng cô ta chẳng muốn mẹ ruột mình sang chút nào. Bởi vì mỗi lần bà ta sang, nếu không phải đòi tiền thì cũng là đòi lấy lương thực. Sao còn chưa đi? Không lẽ con vẫn chưa lấy được chìa khóa tủ lương thực à? Vẫn chưa hả? Con mang thai rồi mà. Sao con không dùng đứa bé trong bụng để nắm thóp nó? Nếu nó không đưa thì con cứ bảo sẽ bế con về nhà ngoại. Đứa trẻ sinh ra sẽ không cho mang họ Thẩm. Mẹ ơi, con hoàn toàn không ép được anh ấy. Anh ấy còn suốt ngày khuyên con về nhà ngoại mà hưởng phục. Anh ấy bảo con không quay lại cũng chẳng sao. Anh ấy sẽ nhờ mẹ anh ấy tìm cho một đám khác. Tìm một cô trẻ trung về đẻ cho anh ấy 80 đứa con trai. Đó là do con vô dụng. Nếu con chịu dùng não một chút thì con rể sao có thể không nghe lời con. Chẳng phải mẹ cũng không quản được cha con đó sao? Suốt ngày mắng chửi cha con. Mẹ còn vô dụng hơn con ấy chứ. Ít nhất con còn chưa bị đàn ông đánh. Bà già họ Lưu bị Lưu Phán Địa làm cho tức đến nỗi cả người run lẩy bẩy. Bà ta muốn tháo cả đế giày ra để đánh Lưu Phán Địa luôn rồi. Lương thực bị khóa rồi. Vậy mày vào phòng lấy thịt heo ra đây cho mẹ. Thịt ăn hết sạch từ lâu rồi còn đâu. Nhiều thịt như thế mà sao mày đã ăn hết rồi? Nếu mày không muốn lấy thịt báo hiếu cha mẹ thì cứ nói thẳng. Không cần phải lừa mẹ. Không phải con không muốn báo hiếu hai người, mà là thật sự không còn miếng thịt nào cả. Thịt chia theo đầu người mà mẹ. Nhà chị ba chúng con mới được chia có nửa cân thịt. Anh Hướng Tây còn cắt một nửa biếu bố mẹ chồng con rồi. Còn lại có chút xíu không đủ cho hai vợ chồng con ăn nữa. Hai đứa mày là đầu thai từ kiếp thèm khát à? Hai người mà ngốn sạch nửa cân thịt cũng không biết chừa ra vài lạng mang về cho nhà đẻ. Cha mày ở nhà thèm thịt đến mức nằm mơ luôn đấy. Lúc đi mẹ đã nói với họ là sang chỗ mày lấy thịt về. Cha mày và mấy anh em mừng lắm. Con bảo sẽ con trứng gà cho mày tầm bố lúc ở cữ. Mày sang nhà họ Thẩm chỉ biết hưởng phúc một mình. Mày làm vậy có xứng với nhà họ Lưu không? Mọi người muốn ăn thịt thì bỏ tiền ra mà mua là xong. Cứ hỏi chút là sang chỗ con vòi vĩnh đồ đạc. Mày dám nói chuyện với mẹ như thế à? Mày không cần nhà đẻ nữa đúng không? Sau này nhỡ mày có bị ai ăn hiếp thì đừng mong người nhà đẻ đứng ra đòi công bằng cho. Mấy ông anh với thằng em và đám cháu nhà mình nhát như cái. Con mà có bị bắt nạt thật cũng chẳng thấy bọn họ dám đứng ra giúp được gì. Tuy mẹ muốn nghĩ sao thì nghĩ. Nói chung là con không có thịt cho mẹ đâu. Hừ. Lưu Phán Địa tôi giờ đang mang thai rồi, không còn là cái đứa của ngày xưa. Cứ bị nhà ngoại nói vài câu ngon ngọt là bị rắt mũi đâu. Giờ tôi cũng có não rồi nhé. Cái con bé này giờ càng lúc càng khó dạy bảo. Mày không có thịt thì con gái mày chắc chắn có. Mày đi với mẹ sang chỗ Thẩm Tuyết một chuyến, bảo nó lấy thịt ra cho mẹ. Thẩm Tuyết bị lợn rừng húc rồi. Nó với chồng nó đang ở bệnh viện kìa. Mẹ muốn tìm nó đúng không? Con đưa mẹ đi. Đi thôi. Mẹ sẵn tiện đem ít tiền ra đóng viện phí giúp Thẩm Tuyết luôn. Nó nhất định sẽ rất cảm kích mẹ đấy. Mày coi bà già này là kẻ ngốc à? Đấy là con gái của mày. Mắc mớ gì bà già này phải đi làm bảo mẫu không công cho nó. Cái gã mặt trắng đó chẳng biết làm gì cả. Con phải dựa vào Thục Vân kiếm lương thực, lại còn phải báo cáo với đại đội. Mụ già họ Lưu thấy mình chẳng sơ múi được gì, đành lách thách mang theo vệt xì dâu đỏ đi về. Lưu Phán Đệ nhìn theo bóng mẹ mình đi xa. Bà chống nạnh, ngẩng cao đầu mà bước, trông hệt như một con gà mái vừa thắng trận. Khỏi phải nói là đắc ý đến mức nào. Ha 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 ha. Đến đây, ha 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 ha. Mẹ, thím ba về phòng rồi. Lần này thì mấy không bị mụ già họ Lưu lừa nữa. Coi như lần này thì mấy không đến nỗi ngốc. Đã biết nghĩ cho tổ ấm nhỏ của mình rồi. Thím ba lại một lần nữa trổ tài, chỉ số thông minh tăng vọt. Quyết định đòi lại những thứ thuộc về mình. Chuẩn bị về nhà ngoại tính sổ với mụ già họ Lưu. Sáng sớm ngày hôm sau, Lưu Phán Đệ liền một mạch đi về hướng nam. Khí thế bừng bừng, không chút dừng chân chạy thẳng tới làng họ Lưu. Chị dâu,
Vừa nãy có cái gì về một cái bay qua thế nhỉ? Là vợ thằng ba đấy mà. Chẳng biết thì mấy chạy nhanh thế để làm gì nữa. Đến dốc nhà họ Lý, Lưu Phán Đệ không vội về nhà mẹ đẻ ngay, mà lại ghé qua trung tâm hóng hớt của làng. Mọi người đều đang sưởi ấm ở đây. Ái chà, Phán Đệ về rồi đấy à? Sao chồng cô không về cùng thế? Phán Đệ à, mẹ cô cứ nhắc các cô suốt đấy. Nhà em đang ở nhà làm ghế bập bênh cho con à? Biết mẹ nhớ em, nên vừa có thời gian là em về thăm bà ngay đây. Mẹ em bảo rồi, bà ấy dành dụm cho em 15 quả trứng gà đấy. Bảo em về mà lấy. Chà, mẹ cô tốt với cô thật đấy. Cô còn chưa sinh nở gì mà đã dành sẵn trứng cho cô rồi. Chuyện đó là đương nhiên rồi ạ. Đại nương, thôi em không nói chuyện với mọi người nữa. Em về nhà đây. Ấy, đừng vội thế chứ. Đại nương còn muốn hỏi cô chút chuyện này. Chuyện gì thế đại nương? Ta nghe nói đứa cháu gái lớn của cô đợt trước bác thuê được căn nhà ưng ý lắm. Vậy à, có chuyện gì sao bác? Bác tìm thế nào vậy? Có thể chỉ cho cháu với không? Cháu cũng đang bận đổi chỗ ở đây, nhưng mãi mà chẳng thấy chỗ nào ổn cả. Căn nhà trước đó đi làm xa quá. Kiến thức cũ rồi cháu ơi, để bác bày cho cháu một cách hay. Thật à, vậy bác mau chỉ cho cháu đi. Thuê nhà thì cứ lên 58 đồng thành. Vừa đỡ lo lại vừa tiết kiệm. Đang có hội thuê nhà đầu năm đấy. Nguồn nhà chất lượng, ai đến trước hưởng trước. Còn có cơ hội được giảm trực tiếp cả 1.000 tệ. Nghe tuyệt quá bác nhỉ. Hơn nữa còn có căn hộ được kiểm duyệt. Thuê nguyên căn hay ở ghép, nhà chính chủ đều có đủ cả. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đều chọn 58 đồng thành. Thế thì tốt quá rồi. Lát nữa cháu phải xem thử mới được. Phán Đệ à, cháu đang mang bụng bầu, tiết lại dày thế này. Cháu đi một mình mọi người không yên tâm đâu. Để bác tiễn cháu về nhà cho. Thế thì tốt quá, làm phiền bác rồi ạ. Rất nhanh Lưu Hán Đệ và các bà bác đã về đến Lưu gia. Cha mẹ ơi, con về rồi đây. Trong sân tĩnh lặng như tờ, chẳng có ai ra đón cô cả. Lưu Lão Tam, bà Lưu ơi, mau ra đây, con về thăm mọi người nè. Một lúc sau bà già họ Lưu mới mở cửa bước ra. Thấy trong sân có một đám bà cô hàng xóm. Bà già họ Lưu cảm thấy có gì đó không đúng. Nhưng để giữ hình tượng thương con gái, bà ta vẫn mỉm cười lên tiếng. Hán Đệ về đấy à, sao không báo trước một tiếng? Để mẹ bảo anh và em trai con đi đón chứ. Mẹ ơi, trời lạnh thế này, con sợ mọi người bị cảm lạnh, nên mới tự về thăm mẹ. Sẵn tiện lấy mớ trứng mẹ để dành cho con. Như vậy mẹ không cần phải mang quà nữa. Trời lạnh thế này còn để mẹ phải mang sang. Trong lòng con thấy không yên. Trứng gì? Trứng nào cơ? Phiên chợ trước đó, không phải mẹ bảo con cho con 15 quả trứng sao? Khán giả đều nghe thấy rồi nhé. Tiếng bước chân rầm rập này là đến tận cửa đòi trứng đấy. Trứng mới con được mấy ngày, vẫn chưa đủ 1 giò à? Đợi khi nào con đủ 1 giò trứng, mẹ sẽ xách sang cho con. 1 giò trứng nặng lắm. Con sao nỡ để mẹ xách đường xa như thế. Tiện thể con đã về đây rồi, để con tự tay mang về luôn. Mẹ, trứng để trong buồng đúng không? Để con vào lấy. Lưu Hàn đấy vừa mở tủ lương thực ra, liền nhìn thấy ngay 1 giò trứng gà, xách thẳng ra ngoài bảo, mẹ, không ngờ mẹ lại dành cho con nhiều trứng thế này. Miếng thịt muối ở trên chắc cũng là mẹ để phần con nhỉ. Mẹ thật tốt, bà già họ Lưu. Xem ra nhà bà đúng là thương con gái thật đấy. Chỗ trứng này chắc cũng phải 50 của ấy nhỉ. Làm cha mẹ thì ai chẳng muốn con cái được ăn ngon chút. Thấy Hàn đế tuổi này rồi còn mang thai, thì phải bồi bổ nhiều đồ tốt vào. Hàn đế à, trứng nặng lắm, để mai mẹ mang đến tận nhà cho. Hừ, ngày mai á? Đến mai chắc cái vỏ trứng cũng chẳng còn. Hừ, sợ người nhà mẹ đẻ đuổi theo đòi trứng. Lưu Hàn đế chuồn lẹ như bay, vãi thật. Lúc này tim bà già họ Lưu như đang rỉ xì dâu. Khốn nỗi bà ta còn không được nổi giận. Mấy mụ đàn bà này vẫn chưa đi, bà ta còn phải đối phó với bọn họ. Đợi mọi người đi hết rồi, hai cô con dâu nhà họ Lưu mới chạy ra. Mẹ, cả 1 giỏ trứng to đùng như thế, mẹ thật sự để Lưu Hàn đế mang đi sao? Mẹ, sao mẹ có thể làm thế? Mẹ lại lén gom trứng cho nó ăn. Nó lấy đâu ra tư cách mà ăn trứng chứ? Các cô chút giận lên một bà già này làm gì? Rồi thì đuổi theo mà đòi trứng về. Ai trong các cô đòi lại được trứng, thì trứng đó là của người đó.
Cái con Lưu Phán Đệ này đúng là có thai rồi. Gan càng ngày càng lớn rồi đấy. Đợi lần sau nó về đây, xem bà đây có đánh gãy chân nó không. Hai chị em dâu vội vàng chạy đi đuổi theo Lưu Hàn Đế. Mẹ chồng nói rồi, trứng gà ai đòi về được thì là của người đó. Hai chị em dâu đuổi theo hơn 20 phút. Đến bóng dáng của Lưu Phán Đệ cũng chẳng thấy đâu. Chị dâu còn đuổi nữa không? Đuổi gì mà đuổi, sắp đến cửa nhà họ Thẩm rồi. Cô dám vào nhà họ Thẩm đòi Lưu Phán Đệ trả trứng gà à? Nhà họ Thẩm đó toàn là lao động chính thôi. Ngay cả hai đứa con gái nhà đó cũng chẳng phải dạng vừa đâu. Anh em ơi, Lưu Phán Đệ không biết là khi mình đi rồi, mẹ chồng với chị dâu em dâu cô ta còn đang đánh nhau kìa. Giờ cô ta đang ở nhà sung sướng ngồi đếm trứng gà. Đây là trứng gà mẹ đẻ để dành cho tôi đó. Người nhà mẹ đẻ thương tôi lắm. Lời này chúng tôi nghe sao mà không tin nổi vậy. Được rồi, mau đem trứng vào phòng đi. Em còn khoe khoang cái gì trước mặt cha mẹ với anh chị dâu nữa. Lão Tam, con vào phòng hỏi vợ con xem. Làm sao mà moi được nhiều trứng gà từ nhà họ Lưu về vậy? Cô gái bị 3 con lợn rừng húc bay, nhưng không hề đăng xuất, sức sống đúng là ly lợm hơn cả loài giám. Không chỉ vậy, còn tình cờ mơ thấy tiền kiếp của mình. Trong mơ, tôi là phu nhân thị trường được người người vây quanh. Hàng ngày sống trong căn nhà lầu rộng rãi sáng sủa. Có bảo mẫu dọn dẹp, có người hầu hạ. Vậy mà người nhà mẹ đẻ lại chẳng biết điều chút nào. Vì Thẩm Thục Vân mà cứ đối đầu với tôi mọi lúc. Cái con Thẩm Thục Vân đáng chết đó. Trong giấc mơ của tôi, chẳng qua tôi chỉ lỡ tay đẩy nó xuống vực thôi mà. Người nhà lại đổ hết mọi lỗi lầm lên đầu tôi. Đã như vậy, thì mình đành phải tiễn họ đi đoàn tụ cùng nhau thôi. Tiểu Tuyết, con đừng kích động. Có chuyện gì buồn phiền cứ nói với cha. Cha, con vừa mới dọn dẹp nhà cửa xong. Dọn xong thấy tích được bao nhiêu đồ không dùng đến. Toàn là đồ mới tinh, không biết có ai cần. Thẩm Tuyết, cháu ngẩn người ra đó làm gì vậy? Thím Lưu đang nói chuyện với cháu đó. Cháu có nghe thấy không? Trời đất ơi, thế này không ổn rồi. Vốn dĩ đầu óc đã chẳng thông minh, nếu bị lợn rừng húc thành kẻ ngốc, thì sau này chẳng phải bị Chu Cẩm Thành nắm thóp cả đời sao? Đều tại cái cậu đẹp trai này khắc làm Thẩm Tuyết ngốc luôn rồi. Trước đây con bé lanh lợi biết bao nhiêu, giờ thì đến 1 và 2 cũng không phân biệt nổi. Cậu phải đền tiền. Trời đất ơi, Chu Cẩm Thành tôi chắc chắn kiếp trước đã tạo nghiệp. Kiếp này mới vớ phải hai mẹ con nhà này, ha ha. Thằng danh kia còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Mau đền tiền đi, Chu Cẩm Thành không muốn đưa. Nhưng để bảo toàn mạng sống, chỉ đành móc thêm 5 đồng đưa cho bà ta. Lưu Hàn Đế nhận lấy tiền, uống một ngụm nước, tay bỗng nhiên ôm lấy bụng. Ôi mẹ ơi đau quá. Tôi đã bảo cậu là cái thứ khắc người mà. Tôi mới tới đây một lát thôi, mà bụng tôi đã bị cậu khắc cho đau rồi đây này. Thím Lưu, thím cứ nói thẳng ra đi. Lần này thím lại muốn bao nhiêu tiền? Cậu nói cái kiểu gì thế hả? Lưu Phán Đệ tôi giống hạng người đi tống tiền lắm mà. Bụng tôi là bị cậu khắc cho đau đấy. Cậu đưa tiền ra là để bồi thường cho tôi, hiểu không? 5 đồng, mau đưa đây. Đợi vết thương của tôi lành lại, tôi nhất định sẽ bắt bà phải nôn đống tiền này ra. Tiền của Chu Cẩm Thành tôi không dễ lấy thế đâu. Chỉ một lát mà đã kiếm được 10 đồng. Trong lòng Lưu Hàn Đế không biết là vui sướng thế nào. Mẹ, sao mẹ lại bắt nạt Cẩm Thành như thế? Thật là quá đáng mà. Mẹ có biết anh ấy là ai không? Tương lai anh ấy sẽ là nhân vật lớn mà mẹ không chọc nổi đâu. Chó, ta nhổ vào. Nó mà là nhân vật lớn gì chứ? Nó chỉ là một thằng danh con chẳng làm nên trò trống gì thôi. Mẹ đừng đánh nữa được không? Đừng đánh nữa, nếu mẹ thấy bực thì cứ đánh con đây này. Được rồi, mày thành ra thế này là do nó khắc đấy. Tao đang chút giận giúp mày, có hiểu không hả? Đồ không biết điều. Tao thấy mày cũng khỏe rồi. Trời sắp tối rồi tao phải về đây. Nếu không thì chú của mày lại lo lắng. Chỗ cháo ngô này tao mang theo uống dọc đường vậy. Ha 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 ha.
Gần đến dịp cuối năm, đại đội Thẩm Gia Bà đón chờ ngày mổ lợn hàng năm. Dự án lợn Tết. Heo con đáng yêu thế này, là món thịt kho tàu chắc chắn là ngon lắm. Đôn Đôn, em nói xem có đúng không? Đến rồi. Chuyên gia xử lý heo của thôn ta, chị Thục Vân đến rồi. Chị Thục Vân ơi, mau đến đây. Đập nát con béo nhất này trước đi nhé. Rất nhanh, hai chú heo của đại đội đã được Thẩm Thục Vân cho đi ngủ. Bác dâu, thím hai, cô em thấy nặng quá chừng. Mọi người nhìn lên cô em xem, có cái gì vướng trên đó không? Ôi, treo cái gì trên cổ thế này? À, là cái móng giò lợn nè. Chú ba mua móng giò cho thím đấy à? Móng giò này trông tươi ngon thật. Đem hầm cánh chắc chắn là ngon tuyệt. Thím hai, cổ em nặng quá. Thím xem hộ em trên cổ có gì không? À, có đồ thật này. Một cái móng giò to tướng luôn. Thím hai thực sự ngưỡng mộ cô đấy. Có được cái móng giò to thế này cơ mà. Ây da, thím hai tinh mắt quá. Sao lại thấy được cái móng giò treo trên cổ em thế này? Làm người ta ngại quá đi mất. Thím ba này, thím đi ra ngoài với tôi một chuyến được không? Có chuyện gì vậy thím hai? Có việc gì quan trọng à? Dạo này tôi dọn dẹp lại nhà cửa, thấy có bao nhiêu đồ mua về mà chưa dùng tới. Chiếm diện tích quá. Hôm qua tôi đã hẹn người ta tầm này đến dọn mấy thứ đồ dư thừa đi rồi. Em cứ tưởng chuyện gì to tát lắm. Trước đây em cũng không có sức mà xử lý mấy thứ đồ mới tinh, bỏ không đó. Cũng may có bạn giới thiệu một ứng dụng thanh lý đồ cũ cực nhanh. Thím ba này, thím chạy đến bệnh viện suốt. Chu Cẩm Thành với Thẩm Tuyết giờ thế nào rồi? Ở bệnh viện có bác sĩ tá rồi. Hai người đó vẫn ổn. Chỉ là Thẩm Tuyết hơi ngơ ngẩn chút. Nhưng chắc là do bị Chu Cẩm Thành tác động thôi. Đợi hắn xuất viện đã. Tôi dạy nó xử lý Chu Cẩm Thành vài trận là ổn ngay. Hai người họ ở bệnh viện lâu như vậy, chắc tốn không ít tiền đâu nhỉ. Chu Cẩm Thành dù gì cũng là thanh niên trí thức trong đội mình. Chỉ sợ đến lúc không có tiền, người của bệnh viện lại đến tìm đại đội trưởng chúng ta đòi tiền. Đúng là tốn kha khá đấy. Riêng tiền phẫu thuật cho bọn họ đã hơn 200 đồng rồi. Đấy là còn chưa tính tiền thuốc men với phí nằm viện. Chu Cẩm Thành vừa tỉnh lại đã nhờ y tá gọi điện thoại về nhà. Người nhà gã mới gửi 400 đồng tới. Xem ra Thẩm Tuyết thật sự không nhìn lầm người. Cha mẹ Chu Cẩm Thành cũng có điều kiện thật. Chỉ cần một cuộc điện thoại là gửi luôn 400 đồng qua. Có điều kiện thì có ích gì chứ. Cha mẹ gã vốn chẳng hề coi trọng thằng con này. Gã phải bảo y tá nói là nếu cha mẹ không gửi tiền, gã sẽ làm đơn xin nghỉ bệnh về nhà để họ nuôi cả đời. Cha mẹ gã sợ gã về thật, nên mới cắn răng gửi tiền về đấy. Còn giận gã phải ngoan ngoãn ở lại nông thôn nữa. Nhà họ Chu đây là không định quản Chu Cẩm Thành nữa rồi. Ý tứ đúng là như vậy. Trương Thúy Thúy thật sự không thể ngờ tới, người đàn ông Thẩm Tuyết chọn kỹ càng lại là một đứa con ghẻ. Thanh niên trí thức xuống nông thôn vốn đã chẳng dễ dàng gì. Nếu gia đình mà cũng bỏ mặc gã, thì chuỗi ngày sau này nghĩ thôi đã thấy gian nan. Huống hồ là Chu Cẩm Thành, lại còn là kiểu công tử bột làm gì hỏng đấy. Việc gì cũng phải trông chờ vào Thẩm Tuyết. Thẩm Tuyết thế này đâu phải là gà đi. Đây là rước một ông tổ về thờ mới đúng. Tự đâm đầu vào làm vú em không công. Thẩm Khâu à, sau này chọn chồng con phải sáng mắt ra. Đừng có học theo cái con Thẩm Tuyết đó. Mắt mở trừng trừng mà lại đi bới rác tìm chồng. Đàn bà mà gạ nhầm người thì coi như hỏng cả một đời. Mẹ, con biết rồi mà. Mẹ bảo con tìm người thế nào thì con tìm người thế đấy. Thẩm Thục Vân nghe vậy thì đăm chiêu suy nghĩ. Thím ba nói Thẩm Tuyết tỉnh lại có chút kỳ lạ. Vậy có khả năng là cô ta đã trọng sinh rồi. Mặc dù trong nguyên tắc không viết Thẩm Tuyết sẽ trọng sinh, nhưng mình còn có thể xuyên không tới đây, thì Thẩm Tuyết có lẽ cũng đã xảy ra sai lệch. Cố Kiến Đông sau khi tỉnh táo lại thì phát hiện mình luôn bị người khác âm thầm quan sát. Vốn dĩ định tiếp tục giả điên giả khùng, không ngờ đám người này lại chó cùng rứt dậu. Ông bà, chị cả, không xong rồi, anh Kiến Đông đang đánh nhau với một đám người. Đám người đó còn có cả hàng nóng nữa. Chú Tư từng nói rồi, cái thứ hàng nóng này bóp một phát là tiễn người ta đăng xuất luôn. Này thằng cả, thằng hai, thằng ba, các con đi từng nhà gọi người giúp đi. Bảo mọi người mang theo đồ nghề lên núi. Gia Bảo, Gia Vệ, hai đứa đi gọi mấy đứa nhỏ trong thôn về nhà đi. Gia Quốc, con mau đạp xe đi báo cảnh sát ngay.
Cha, vậy tụi con phải làm gì? Làm gì nữa, cứ cầm đồ lên mà chiến thôi. Khi Thẩm Thục Vân chạy tới nơi, từ xa đã thấy Cố Kiến Đông đang vật lộn với một nhóm người. Không ổn, đám người đó toàn là dân có nghề. Hơn nữa chúng còn đang bắt giữ Kim Bảo. Anh Kiến Đông, anh đừng lo cho em nữa. Anh mau chạy đi, khóc lóc cái gì? Còn khóc nữa là ta cho đăng xuất luôn bây giờ. Anh, chị Thục Vân. Kim Bảo, mau chạy đi. Thẩm Kim Bảo không hề gây vướng chân chút nào. Thẩm Thục Vân vừa bảo chạy, cậu bé liền vắt chân lên cổ mà chạy. Chị Thục Vân, anh Kiến Đông, hai người cố gắng chống đỡ nhé. Đợi em đi gọi người tới giúp. Có kẻ rút hàng nóng ra, định nhằm bắn Thẩm Kim Bảo. Đúng là lũ tàn nhẫn mất nhân tính. Đến cả đứa trẻ cũng không tha. Thẩm Thục Vân nhặt một viên đá dưới đất lên. Viên đá trong tay cô sắc bén như một thanh kiếm. Vút một tiếng bay đi. Hừ. Thục Vân, cẩn thận. Thẩm Thục Vân cảm nhận được có hàng nóng đang nhắm vào mình. Ngay trước khi đối phương bóp cò, Thẩm Thục Vân nhanh chân né tránh, rồi tung mình nhảy lên, đánh bay kẻ đang cầm hàng nóng. Rất nhanh sau đó, cả hai đã hợp lực hạ gục những tên còn lại. Lúc này, Cố Kiến Đông trông như một người hoàn toàn khác. Khắp người toát ra khí thế khiến người ta phải rùng mình. Cùng lúc đó, nhóm dân làng do bác cả Thẩm gọi tới, ai nấy đều cầm theo đồ nghề lao tới. Cục cưng, Kiến Đông, hai đứa không bị thương chứ? Ông bà ơi, tụi con không sao. Vẫn ổn lắm ạ. Ông nội Thẩm, bà nội Thẩm, hai người đừng lo lắng, tụi con không sao. Mọi người chẳng nói chẳng rằng, lấy dây thừng ra, trói chặt lũ người đó lại. Lúc Thẩm Khâu trói người, cứ như dung ma nhập xác, lấy cái dùi nhúng nước ớt. Cứ thế mà châm tới tấp. Hơn 20 mạng này, từng đứa bị châm mông nát như tổ ong. Ha ha ha. Sự chú ý của mọi người đều đặt lên lũ này, nên chẳng ai nhận ra Cố Kiến Đông có gì khác lạ. Chỉ mình Thẩm Thục Vân biết sự thay đổi của anh. Cố Kiến Đông vẫn là anh ấy, chỉ là khí chất đã khác xưa, ánh mắt cũng đã thay đổi. Cố Kiến Đông trước đây như dòng suối núi, trong trẻo và thuần khiết. Cố Kiến Đông bây giờ đầy vẻ chính trực, trong mắt còn ẩn chứa những cảm xúc khó đoán. Cố Kiến Đông đã hồi phục rồi. Anh cũng không định giấu Thẩm Thục Vân mãi. Giờ lũ người này lòi ra rồi. Đám chuột cống ẩn nước dưới mương, có muốn trốn cũng không trốn được. Anh cũng chẳng cần phải giấu nữa. Thục Vân, anh bình thường lại rồi. Hi hi hi, em biết mà. Hỏi gì cơ? Kiến Đông, cháu bị thương hả?